Xin chào các bạn đã đến với kênh nấu ăn của cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ vào bếp và làm một món bánh tráng miệng cổ điển nhưng luôn được yêu thích. Đó chính là bánh flan. Món bánh này có độ mềm mịn, tan chảy trong miệng và hương vị ngọt ngào béo ngậy của sữa và trứng, hòa quyện cùng lớp caramel thơm lừng. Với công thức này, bánh không hề bị tanh mùi trứng, núng nính và mềm thơm, lại còn bổ dưỡng nữa. Bạn nhỏ nào cũng mê luôn. Chắc chắn bạn sẽ ngạc nhiên với sự đơn giản và làm thành công ngay từ lần đầu tiên. Nào chúng ta bắt đầu thôi nào. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm bánh flan, mình chuẩn bị khuôn. Có nhiều loại khuôn khác nhau. Ở đây mình có khuôn nhựa có dung tích là 50ml, có khuôn 70 hoặc 100ml nữa. Khuôn nhựa này chịu nhiệt và có thể hấp trong nồi, đổ vào khuôn nhỏ để dễ bảo quản và tiện lợi trong quá trình sử dụng. Ngoài ra mình còn dùng khuôn bánh bằng sứ như thế này. Khuôn này không có nắp, lát nữa mình bịt lại bằng giấy bạc hen. Rửa sạch khuôn nè, tráng bằng nước sôi và để ráo cho bánh của mình bảo quản được lâu hơn đó các bạn. Đầu tiên thì mình sẽ làm caramel. Cho 100g đường và 50ml nước vào nồi. Thêm một ít nước cốt chanh để không bị lại đường. Đun với lửa vừa, không khuấy nha. Thêm vào đây 50ml nước. Khi đường tan hết và chuyển sang màu nâu cánh gián thì các bạn tắt bếp. Đổ nhanh caramel vào các khuôn bánh, láng đều đáy khuôn. Mình dùng ở đây là 5 cái trứng xay lớn, mỗi cái là định lượng khoảng 50 đến 65g cả vỏ luôn nha. Để bánh có độ mềm vừa phải thì mình dùng ở đây là 4 cái trứng nguyên và 1 lòng đỏ trứng. Cho trứng vào một cái tô nè, đánh tan theo một chiều, nhẹ nhàng để không tạo bọt quá nhiều nha các bạn. Mình vớt bớt bọt. Dùng một cái nồi nhỏ, đổ vào đây 160g sữa đặc và 500ml sữa tươi không đường. Khuấy đều cho sữa đặc tan. Bật bếp và mình nấu cho đến khi hỗn hợp sữa ấm dần. Thử nhiệt độ sữa bằng cách nhỏ lên mu bàn tay. Thấy ấm ấm là được nha các bạn. Không được nấu sữa quá nóng. Sữa sẽ mất đi mùi thơm cũng như là chất béo của sữa và sẽ làm cho trứng bị chín. Sau đó đổ nhẹ nhàng phần sữa vừa nấu vào trong trứng. Mình đổ men theo thành tô như thế này ha. Sau đó mình thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani cho bánh flan thơm hơn nha. Đun sữa ấm sẽ giúp đánh tan mùi tanh của trứng, giúp bánh mềm và thơm hơn rất nhiều đó các bạn. Sau khi hòa tan hỗn hợp, mình lọc lại qua rây cho vào một cái ca có phễu như thế này cho hỗn hợp được mịn màng hơn. Mà mình cho vào ca có phễu để mình rót dễ dàng hơn khi đổ bánh vào khuôn đó. Bây giờ mình đổ hỗn hợp sữa trứng vào các khuôn bánh có tráng caramel nè các bạn. Đổ từ từ men theo thành khuôn nha. Sau đó nhẹ nhàng đậy nắp lại để tránh nước nhỏ vào đó. Khuôn nào không có nắp, lát nữa mình bịt lại bằng giấy bạc ha.
Bây giờ mình cho bánh vào sửng hấp nha. Các bạn có thể chồng nhiều lớp như thế này. Đặt nồi nước lên bếp đun cho nước sôi. Sau đó hạ lửa nhỏ nhất cho nước sôi nhẹ, sủi tăm như thế này là được ha. Hấp cách thủy khoảng 30 đến 40 phút hoặc các bạn có thể nướng bánh trong lò, làm nóng lò ở nhiệt độ 150 độ C. Đặt khuôn vào khay nước nóng, nướng cách thủy khoảng từ 30 đến 40 phút. Kiểm tra bánh chín bằng cách xăm tăm vào bánh. Nếu tăm rút ra sạch là bánh đã chín rồi đó bạn. Để bánh nguội hẳn, sau đó cho vào tủ lạnh ít nhất là 2 giờ trước khi thưởng thức nha. Khi thưởng thức, mình lách đầu dao mỏng qua thành khuôn, lật ngược khuôn bánh ra đĩa. Bánh flan khi hoàn thiện có vẻ ngoài rất bắt mắt. Bên trên lớp caramel bóng mịn, màu nâu cánh gián đẹp mắt phủ đều lên mặt bánh, tạo ra một lớp áo đẹp và ngọt ngào. Khi lật ngược khuôn bánh ra đĩa, lớp caramel này chảy nhẹ xuống, bao phủ toàn bộ bánh, làm tăng thêm sự hấp dẫn. Mình thưởng thức tuyệt vời nhất khi thêm đá xay, một chút nước cốt dừa béo béo và một ít cà phê đen thơm lừng. Phần bên ngoài của bánh flan có màu vàng nhạt, mịn và đều màu. Khi cắt vào bên trong, bạn sẽ thấy bánh flan có kết cấu mịn màng, không bị rỗ hay là lỗ nhỏ, chứng tỏ bánh đã được hấp hoặc là nướng đúng cách. Bạn sẽ cảm nhận được độ mềm mịn tan chảy ngay trong miệng, khiến cả nhà ai cũng thích mê. Chúc các bạn thành công và làm bánh flan thật ngon cho gia đình mình thưởng thức nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!